vượt qua cả Pháp và Ý, đứng thứ 5 thế giới chỉ sau Mỹ, Liên Xô, Đức và Anh. Tuy nhiên, càng phát triển kinh tế thì Nhật lại càng thiếu hụt tài nguyên để phát triển công nghiệp. Cùng với sự bùng nổ dân số mạnh mẽ khiến Nhật càng muốn chiếm thêm nhiều thuộc địa. Cuộc khủng hoảng kinh tế năm 1929 đã xoáy sâu vào ham muốn này. Hàng trăm ngàn công nhân bị đuổi việc do nhà máy bị phá sản. Nông dân vốn đang nghèo khó nay lại càng khốn khó hơn với sự lao dốc của giá nông sản. Đứng trước giai đoạn khủng hoảng đó, những nhóm quân phiệt Nhật đã chủ trương giải quyết các vấn đề trong nước bằng cách liên minh với các tập đoàn tài chính, thành lập một chính phủ quân phiệt. Nhưng họ vẫn đảm bảo thực hiện theo các ý chỉ của Nhật Hoàng. Năm 1927, chính phủ quân phiệt Nhật, đại diện là Thủ tướng Tanaka Gichi, đã trình lên Nhật Hoàng kế hoạch chiến tranh bành trướng của Nhật Bản gồm 4 bước. Đánh chiếm Mãn Châu, độc chiếm Trung Quốc làm chủ châu Á và sau cùng là bá chủ toàn cầu. Trong thập niên 1930, sản xuất công nghiệp tại Nhật tăng trưởng mạnh mẽ, tập trung vào phát triển các máy móc quân sự. Năm 1930, Nhật Bản chỉ sản xuất được 500 xe vận tải và 400 máy bay. 10 năm sau, sản lượng xe vận tải tăng lên 48.000 chiếc và hơn 5.000 máy bay. Năm 1931, nhân lúc Trung Quốc đang có nạn quân phiệt cát cứ, Nhật Bản tiến hành xâm lược tổng lực lên Mãn Châu, chiếm đóng nơi này và lập ra chính phủ bù nhìn Mãn Châu Quốc. Không dừng lại ở đó, Nhật Bản lấy cớ sự kiện Lư Câu Kiều đã đẩy mạnh xâm lược và nhanh chóng chiếm đóng hầu hết miền Đông Bắc Trung Quốc. Trong cuộc tấn công của Nhật, có nhiều sự kiện khiến dân thường bị tàn sát tàn nhẫn. Trong đó có sự kiện thảm sát Nam Kinh, gây ra rất nhiều phẫn nộ, khiến dư luận quốc tế gây sức ép buộc Nhật rời khỏi Trung Quốc. Tuy nhiên, Nhật Bản phớt lờ những sức ép này. Hoa Kỳ, nước đang nắm giữ nhiều đảo ở Thái Bình Dương và Philippines, đã bày tỏ sự lo ngại đối với các hoạt động của Nhật và bắt đầu dùng các biện pháp trừng phạt, như không cho hàng hóa được tàu chở đến Nhật, nhất là dầu mỏ. Nhật đã chiếm đóng hầu hết các khu vực thành thị và công nghiệp tại Trung Quốc trước khi chiến tranh thế giới thứ hai bắt đầu. Tuy nhiên, Trung Quốc không có hai tài nguyên quan trọng trong việc phát triển và bảo đảm an ninh của Nhật, đó là dầu mỏ và cao su. Tháng 11 năm 1936, Nhật Bản ký với Đức Hiệp ước chống quốc tế Cộng sản, tức Liên Xô. Với hiệp ước này, Nhật Bản muốn khống chế ảnh hưởng của Liên Xô ở Viễn Đông, đồng thời ngăn chặn khả năng chính phủ tưởng giới thạch nhờ Liên Xô giúp đỡ để chống Nhật. Tuy nhiên, trên thực tế, khi hiệp ước này được ký kết, không những Liên Xô mà cả các cường quốc phương Tây khác như Anh hay Hoa Kỳ bắt đầu có lập trường cứng rắn hơn đối với Nhật. Sau đó, Ý cũng gia nhập vào hiệp ước này. Có hai quan điểm trong các tướng lãnh Nhật về cách chiếm các vùng tài nguyên. Một là đánh vào phía Bắc tấn công lãnh thổ Liên Xô. Hai là đánh xuống phía Nam chiếm giữ các thuộc địa của châu Âu tại Đông Nam Á. Thế là kế hoạch Bắc Tiến được triển khai nhằm mở rộng lãnh thổ Mãn Châu bằng cách xâm lược Liên Xô và Mông Cổ. Nhưng khi giao chiến thì Nhật thấy rằng quân đội Liên Xô đã được cơ giới hóa quá nhanh, vượt xa trình độ của lục quân Nhật. Kết quả là lục quân Nhật Bản bị Liên Xô đánh bại 2 lần liên tiếp và phải ký một hiệp ước trung lập năm 1939. Kế hoạch Bắc Tiến của Nhật Bản phá sản. Chiến sự tại Trung Quốc cũng lâm vào thế bế tắc khi liên minh ba phe tưởng giới thạch, quân Việt và Đảng Cộng sản phối hợp đánh trả rất quyết liệt. Người Nhật quyết định chuyển hướng xâm chiếm xuống phía Nam, tức là chiếm lấy các thuộc địa của Anh, Pháp, Mỹ ở Đông Nam Á. Tháng 9 năm 1939, chiến tranh thế giới lần thứ hai bùng nổ tại châu Âu. Đức Quốc xã liên tục giành chiến thắng, lần lượt chiếm được Ba Lan, Na Uy, Đan Mạch, Hà Lan, Bỉ và Pháp. Trước khi Pháp đầu hàng Đức năm 1940, Nhật Bản đã đưa quân vào miền Bắc Đông Dương, ép Pháp ký kết một loạt các hiệp ước có lợi cho Nhật và nhằm hợp pháp hóa hành động xâm lược của mình. Nhật Bản đã thiết lập ra khối thịnh vượng chung Đại Đông Á, tuyên bố giúp các dân tộc da vàng đánh đổ ách thống trị của thực dân da trắng.
ngày 27 tháng 9 năm 1940, Đức, Ý, Nhật đã cùng nhau ký kết Hiệp ước Tam Cường, hình thành liên minh khối trục, công nhận vị trí lãnh đạo của Nhật ở châu Á và cũng để bảo vệ lẫn nhau trong trường hợp một trong ba nước bị tấn công. Tất cả các động thái trên đều nhằm phục vụ cho chủ trương Nam tiến. Tuy nhiên, ngày 22 tháng 6 năm 1941, Đức Quốc xã bất ngờ tấn công Liên Xô mà không thông báo cho Nhật biết trước. Không những thế, Đức còn đề nghị Nhật đánh úp Liên Xô từ phía đông. Trước tình hình đó, Nhật không biết nên tôn trọng Hiệp ước Tam Cường với Đức hay Hiệp ước Trung lập Nhật-Xô. Ngày 2 tháng 7, một hội nghị có sự hiện diện của Thiên Hoàng diễn ra. Sau một cuộc thảo luận dữ dội giữa các cấp lãnh đạo quân đội Nhật, chủ trương Nam tiến đã được tiếp tục thực hiện. Theo đó, người Nhật sẽ bỏ qua yêu cầu của Đức tôn trọng Hiệp ước Trung lập Nhật-Xô và tiến quân xuống miền Nam Đông Dương. Mặt khác, hội nghị cũng đặt vấn đề tiếp tục bí mật chuẩn bị cho cuộc tấn công lên phía Bắc chống Liên Xô nếu Liên Xô bị Đức đánh bại. Cuối tháng 7 năm 1941, ngay sau khi quân đội Nhật tiến xuống miền Nam Đông Dương và chiếm đóng những căn cứ quân sự tại đây, Hoa Kỳ đã ngay lập tức có sự phản ứng, tuyên bố phong tỏa tài sản của Nhật tại nước này, cấm xuất khẩu dầu mỏ sang Nhật. Quyết định đình chỉ xuất khẩu dầu hỏa sang Nhật của Hoa Kỳ đã có ảnh hưởng quyết định đối với bộ máy chiến tranh Nhật Bản. Theo tính toán của Bộ Tư lệnh Hải quân, lượng dầu mỏ dự trữ của Nhật chỉ dùng đủ trong 2 năm, và nếu không có cách giải quyết vấn đề này thì Hải quân Nhật chẳng sớm hay muộn sẽ bị tê liệt. Trong tình thế đó, Nhật muốn tiếp tục thương lượng với Hoa Kỳ bằng cách đề nghị một tạm ước là Hoa Kỳ và Nhật sẽ không sử dụng vũ lực ở Đông Nam Á và Nam Thái Bình Dương. Hai bên sẽ cùng khai thác các dự trữ tự nhiên ở Indonesia. Quan hệ kinh tế Mỹ-Nhật sẽ được khôi phục. Trong đó, Hoa Kỳ phải tiếp tục xuất khẩu dầu hỏa sang Nhật, hủy bỏ phong tỏa tài sản của Nhật và không can thiệp vào việc Trung Quốc. Phía Nhật còn bổ sung thêm rằng, sau khi ký hiệp ước hòa bình, quân đội Nhật sẽ rút khỏi Đông Dương. Tổng thống Franklin Roosevelt tỏ ra có thiện cảm với đề nghị này, nhưng Ngoại trưởng Hunt lại cực lực phản đối vì sợ các đồng minh của Hoa Kỳ sẽ hoang mang. Hunt nhất quyết giữ lập trường ban đầu của Hoa Kỳ, đòi Nhật rút khỏi phe trục, ký hiệp ước bất tương xâm với Hoa Kỳ và Anh, đồng thời rút hết quân ra khỏi Đông Dương và toàn lãnh thổ Trung Quốc, kể cả Mãn Châu. Yêu sách này của Ngoại trưởng Hunt làm cho đàm phán Mỹ-Nhật đổ vỡ do lập trường hai bên quá khác biệt. Trong khi đó tại Nhật, một quyết định táo bạo được trình lên Thiên Hoàng. Nhật Bản quyết định tuyên chiến với Hoa Kỳ và ấn định ngày khai chiến là ngày 8 tháng 12. Tại Washington DC, cuộc đàm phán giữa Ngoại trưởng Hoa Kỳ Gordon Hunt với Đại sứ Nhật Nomura vẫn tiếp tục kéo dài, khiến người Mỹ lơ là cảnh giác và không tin rằng Nhật Bản dám tấn công Hoa Kỳ ngay lúc hai bên còn đang trong quá trình đàm phán. Ngày 26 tháng 11 năm 1941, hạm đội Liên hợp Nhật Bản dưới sự chỉ huy của đô đốc Yamamoto Isoroku tấn công bất ngờ vào Trân Châu Cảng. Qua hai đợt tấn công của hơn 350 máy bay kéo dài trong gần suốt 2 giờ đồng hồ, hạm đội Thái Bình Dương Hoa Kỳ bị đánh chìm nhiều thiết giáp hạm và hàng trăm máy bay, khiến Hải quân Hoa Kỳ tại Thái Bình Dương tê liệt trong nhiều tháng. 12 giờ 30 phút ngày 8 tháng 12, Tổng thống Roosevelt đã đọc tuyên cáo chiến tranh chính thức bước vào cuộc chiến tranh tổng lực với Nhật. Trong ngày 7 tháng 12, Úc cũng tuyên chiến với Nhật Bản, và một ngày sau đến lượt Hà Lan, New Zealand, Canada và hơn 20 nước lần lượt tuyên chiến với Nhật. Tin chiến tranh giữa Nhật và Hoa Kỳ bùng nổ bay đến Berlin một cách đột ngột trong lúc Đức Quốc xã đang tập trung mọi sự chú ý vào mặt trận phía đông, nơi Hồng quân Liên Xô đã phản công mãnh liệt đẩy lùi quân Đức trước Moscow. Hitler triệu tập quốc hội vào ngày 11 tháng 12 và chính thức tuyên chiến với Hoa Kỳ. Cùng trong ngày hôm ấy, Ý cũng tuyên chiến với Hoa Kỳ và Hoa Kỳ tuyên chiến với Đức. Phạm vi của chiến tranh thế giới thứ hai đã mở rộng và tạo nên một cuộc chiến tranh quy mô toàn thế giới. Sau khi tấn công Trân Châu Cảng, Bộ Chiến tranh Nhật phát động chiến dịch bành trướng quy mô lớn, nhanh chóng chiếm đóng các đảo có giá trị phòng thủ cao ở Thái Bình Dương nhằm làm cạn ý chí chiến đấu của Mỹ, buộc Mỹ
phải ký hiệp ước hòa bình với những điều kiện có lợi cho Nhật. Vào cuối tháng 4, đầu tháng 5 năm 1942, quân đội Nhật Bản cùng với nước chư hầu của họ là Thái Lan đã tràn vào Miến Điện, Mã Lai, Đông Ấn, Hà Lan, Singapore, Hồng Kông, Philippines và giành thắng lợi nhanh chóng, đồng thời lật đổ chính quyền thực dân của các nước đồng minh phương Tây. Tại Philippines, tướng Mỹ MacArthur bị buộc phải tháo chạy khỏi thủ đô Manila. Riêng tại trận Singapore, Nhật chiến thắng và bắt giữ gần 100.000 lính Anh. Đây là trận thua có số lính bị bắt làm tù binh lớn nhất trong lịch sử nước Anh. Lực lượng hải quân Nhật cũng giành thắng lợi to lớn tại Biển Đông, biển Java và Ấn Độ Dương. Không quân Nhật đánh bom căn cứ hải quân đồng minh tại Darwin, Australia. Suốt 5 tháng kể từ ngày nổ ra cuộc chiến tranh Thái Bình Dương, quân đội Nhật Bản đã đánh chiếm được tất cả các thuộc địa của Anh, Mỹ, Pháp, Hà Lan ở vùng Đông Nam Á và một số hòn đảo quan trọng trên Thái Bình Dương mà không vấp phải sự kháng cự đáng kể nào. Toàn bộ vùng Nhật Bản chiếm được rộng 3,8 triệu km vuông với 150 triệu dân, và nếu tính cả các vùng chiếm được ở Trung Quốc thì diện tích lên đến 7 triệu km vuông với số dân hơn 500 triệu người. Nhật Bản giờ đây đã nắm trong tay gần hết các nguyên liệu chiến lược mà họ cần. Đầu tháng 5 năm 1942, chiến dịch MO do Phó Đô đốc Shigeyoshi Inoue chỉ huy bắt đầu được thực hiện nhằm đánh chiếm cảng Mosby tại New Guinea. Nếu chiếm được cảng này, Nhật Bản sẽ kiểm soát được vùng biển phía bắc của nước Úc và đặt nước này vào tình thế nguy hiểm. Tuy nhiên, không may cho người Nhật, người Mỹ đã giải mã được các mật mã của Hải quân Nhật, và các lực lượng Hải quân Mỹ Úc đã thiết lập một vành đai phòng thủ kéo dài từ quần đảo Aleutian đến tận châu Úc nhằm ngăn chặn bước tiến của quân Nhật. Trong 2 ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 5, chiến trận tại vùng biển Coron xảy ra quyết liệt giữa hai phe. Kết thúc trận hải chiến, Nhật Bản giành thắng lợi về chiến thuật, nhưng về mặt chiến lược, họ đã thất bại trong nỗ lực đổ bộ lên phía nam New Guinea. Lần đầu tiên kể từ trận Trân Châu Cảng, một cuộc tấn công của Nhật Bản đã bị đánh bại. Với kết quả đó, đồng minh đã phần nào lấy lại thế chủ động và tình hình chiến lược Thái Bình Dương bắt đầu có sự đổi chiều bất lợi cho Nhật Bản. 6 tháng kể từ khi tuyên chiến, một hải chiến lớn nổ ra tại Midway giữa các hạm đội Mỹ và phát xít Nhật. Kết quả sau trận đánh, quân Nhật thất bại nặng nề, mất đi 4 hàng không mẫu hạm, 1 tuần dương hạm và hơn 300 máy bay. Qua trận đánh này, Hải quân Nhật không chỉ mất đi sức mạnh hàng không mẫu hạm mà còn hy sinh rất nhiều những phi công được huấn luyện tốt nhất. Đây cũng là trận đánh dấu lần thất bại đầu tiên của Hải quân Nhật trong lịch sử cận đại. Trận Midway sau đó được xem là bước ngoặt của cuộc chiến tranh Thái Bình Dương. Trong khi đó, quần đảo Solomon bị người Nhật chiếm đóng từ tháng 4 năm 1942, nhưng vì ít quân nên Nhật chỉ chiếm một số đảo, còn Hải quân Nhật thì đóng tại Raun, nằm trên đảo New Britain. Sau đó, quân Nhật chọn đảo Gado, nằm ở vùng đông nam Solomon, làm căn cứ tiền phương và xây dựng sân bay trên đảo. Ngày 7 tháng 8, chiến dịch phản công trên bộ đầu tiên của quân đồng minh ở vùng biển Tây Nam Thái Bình Dương bắt đầu khi Hoa Kỳ tung sư đoàn 1 thủy quân lục chiến của họ với quân số khoảng 17.000 quân vào cuộc chiến ở quần đảo Solomon. Trong đó có 11.000 quân đổ bộ lên đảo Gado, và đến tháng 1 năm 1943, số quân Mỹ có mặt trên đảo đã lên đến hơn 50.000 lính. Trong khi đó, để tăng viện cho lực lượng bộ binh đang giao tranh trên đảo, quân Nhật đã tổ chức các đoàn chuyển vận dẫn đến cuộc hải chiến vào ban đêm với Hải quân đồng minh. Tổng cộng đã có 6 trận hải chiến lớn diễn ra và kết thúc vào tháng 12 khi Hải quân Nhật thất bại trong trận hải chiến Gado. Đồng nghĩa với nỗ lực chuyển quân cuối cùng của Nhật cũng thất bại. Ngày 31 tháng 12, trong hội nghị Ngụy Tiền, Bộ Tư lệnh Nhật Bản đã quyết định lệnh rút lui khỏi Gado. Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 2 năm 1943, 10.630 lính Nhật đã thực hiện cuộc rút lui khỏi đảo. Ngày 9 tháng 2, Hoa Kỳ tuyên bố kết thúc chiến sự tại đây. Chiến cuộc giành giật đảo Gado đã kết thúc với thảm bại của quân đội Nhật. Sau trận đánh này, thế trận đã xoay chiều. Đồng minh bước vào giai đoạn phản công nhằm đoạt lại những vùng lãnh thổ bị Nhật chiếm đóng. Khi Nhật bành trướng, họ để lại nhiều tiền đồn phòng thủ tại mỗi hòn đảo họ kiểm soát trên Thái Bình Dương.
Kế hoạch của Mỹ để đối phó với các đảo này là chiếm những đảo cốt yếu cho việc tiến đến Nhật, trong khi giữ vững các đảo khác không bị chiếm đóng. Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ phải đánh nhiều trận đấu đẫm máu trên những hòn đảo này nhằm chiếm giữ những đảo và sân bay để quân đội có thể tiến tới. Tháng 5 năm 1943, các lực lượng Canada và Mỹ đẩy lùi quân Nhật khỏi quần đảo Aleutian. Ngay sau đó, quân đội Hoa Kỳ với sự hỗ trợ từ lực lượng các nước Úc và New Zealand bắt đầu thực hiện kế hoạch cô lập căn cứ của Nhật tại Rabaul bằng cách đánh chiếm các hòn đảo lân cận và phá vỡ vành đai phòng thủ Thái Bình Dương của Nhật Bản tại quần đảo Gilbert và Marshall. Vào cuối tháng 3 năm 1944, quân đồng minh đã hoàn thành cả hai mục tiêu này, vô hiệu hóa căn cứ chính của Nhật Bản trên quần đảo Caroline. Tại Đông Nam Á, Nhật đã tiến đánh nhanh các thuộc địa của Anh cho đến khi bị chặn lại tại Miến Điện. Quân lực Anh, trong đó có rất nhiều đơn vị người Ấn Độ, đã đẩy lùi quân Nhật. Vì thế, Nhật không thể đe dọa được Ấn Độ và tiếp tục giữ đường tiếp tế cho Trung Quốc. Tại mặt trận Trung Quốc, các bên Quốc Cộng đồng loạt mở các chiến dịch tiến công quân Nhật từ Đông sang Tây, ép cho quân Nhật dần bị tiêu hao trên lãnh thổ Trung Quốc, đẩy Nhật vào thế lúng túng tứ phương gặp địch. Trở lại mặt trận Thái Bình Dương, vào giữa tháng 6 năm 1944, quân đội Hoa Kỳ đã chiếm lại các quần đảo Mariana và Palau từ tay Nhật, đồng thời đánh bại hải quân Nhật trong trận chiến trên biển Philippines. Cuối tháng 10, lực lượng Hoa Kỳ đánh chiếm hòn đảo Leyte của Philippines. Ngay sau đó, lực lượng hải quân đồng minh giành được một chiến thắng lớn khác trước lực lượng của Nhật Bản trong trận hải chiến Vịnh Leyte, trận đánh trên biển lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Đến tháng 4 năm 1945, quân Mỹ đã làm chủ hoàn toàn Leyte. Trước đó, quân Mỹ đã đổ bộ lên Luzon vào tháng 1 và giải phóng thủ đô Philippines và Manila vào tháng 3. Tháng 5 năm 1945, quân đội Úc đổ bộ vào Borneo và đánh chiếm các mỏ dầu của Nhật tại đây. Liên quân Anh, Mỹ, Trung Quốc đánh tan quân Nhật ở miền Bắc Miến Điện. Các lực lượng Trung Quốc cũng bắt đầu phản công mạnh mẽ trong trận Tây Hồ diễn ra từ ngày 6 tháng 4 đến ngày 7 tháng 6 năm 1945. Đến gần cuối chiến tranh, Hải quân Mỹ đã làm chủ tình hình. Hải quân Nhật gần như đã mất hết lực lượng. Mỹ dần đánh chiếm các căn cứ gần Nhật và bắt đầu ném bom vào các đảo nước này. Tuy không mạnh mẽ như tại Đức, việc ném bom rất có hiệu quả vì nhà cửa ở Nhật dễ sập hơn và lực lượng phòng không Nhật ít có khả năng đối phó. Trong trận đánh bom của không quân Mỹ tiến hành vào đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945 ở Tokyo, đã có 85.000 người thiệt mạng, nhiều hơn so với bất kỳ cuộc không kích nào khác trong Thế chiến II. Việc mất đi các thuộc địa và quan trọng hơn là việc mất các tuyến hàng hải đã làm tê liệt khả năng thu thập tài nguyên cần thiết của Nhật. Vì thế, ngành công nghiệp Nhật chỉ có thể sản xuất vũ khí ở mức cầm cự. Lực lượng hải quân và lực lượng đổ bộ của Mỹ dần dần tiến sát đến lãnh thổ Nhật Bản, đánh chiếm Iwo Jima vào tháng 3 và Okinawa vào cuối tháng 6. Tại trận chiến trên đảo Okinawa là một trong những trận chiến đau thương và gây thiệt hại nặng nề cho cả hai phe. Sau khi chiếm được các đảo chiến lược và bao vây thành công Nhật Bản, quân đồng minh quyết định lên kế hoạch đổ bộ lên đảo. Nhưng sự phát triển bom nguyên tử làm thay đổi tình hình. Ngày 6 và 9 tháng 8, 2 quả bom nguyên tử được Hoa Kỳ thả xuống Hiroshima và Nagasaki. Chỉ trong chớp mắt đã cướp đi hơn 200.000 sinh mạng thường dân. Trong khi đó, quân đội Liên Xô sau khi kết thúc chiến tranh với Đức đã tuân theo cam kết với phe đồng minh, tuyên bố chiến tranh với Nhật. Sáng ngày 9 tháng 8 năm 1945, Hồng quân Liên Xô huy động 1,5 triệu quân với 3 phương diện quân cùng hạm đội Thái Bình Dương đã mở cuộc tấn công vào đạo quân Quan Đông của Nhật đóng trên đất liền. Chỉ trong vòng một tuần, Hồng quân đã đánh tan đạo quân khét tiếng nhất của Phát xít Nhật, bắt gần 600.000 tù binh và chiếm gần hết Mãn Châu. Kho quân giới và nguồn cung cấp tài nguyên lớn nhất còn lại đã bị chiếm đóng. Nhật Bản đã hết hy vọng. Sau khi Liên Xô tham chiến, Thủ tướng Suzuki muốn chấp nhận đầu hàng, theo chỉ với một điều kiện là quốc thể của Nhật, có nghĩa là vai trò của Thiên Hoàng phải được duy trì. Trong khi đó, lục quân và hải quân Nhật lại chỉ chấp nhận đầu hàng với 4 điều kiện bổ sung.
là chế độ hiện hành của Nhật phải được duy trì. Người Nhật sẽ tự trừng trị tội phạm chiến tranh của mình. Người Nhật sẽ độc lập trong việc giải pháp quân đội. Đồng minh không được chiếm đóng Nhật Bản, còn nếu bị chiếm đóng cũng không được chiếm đóng lâu đài và thủ đô Tokyo. Phe đồng minh đã bác bỏ yêu cầu và khẳng định đồng minh chỉ chấp nhận Nhật Bản phải đầu hàng vô điều kiện. Chính quyền của Nhật Hoàng sẽ phụ thuộc vào sự chỉ huy tối cao của các nước đồng minh và hình thức cai trị của nước Nhật sẽ do nhân dân Nhật quyết định. Phe đồng minh trả lời như vậy đã gây ra sự tranh cãi và bất đồng ý kiến trong giới cầm quyền Nhật. Sáng ngày 14 tháng 8, với sự tham dự của Nhật Hoàng Hirohito, cuộc họp của Hội đồng tối cao về chiến tranh đã thông qua quyết định đầu hàng vô điều kiện của nước Nhật. Một số sĩ quan cuồng tín nghe tin này đã cố dùng bạo lực để ngăn chặn, nhưng cuộc nổi loạn sau đó đã bị dập tắt. Nội các của Thủ tướng Suzuki từ chức và ngày 17 tháng 8, Hoàng thân Naruhiko Higashikuni đã đứng ra thành lập chính phủ mới. 12 giờ trưa ngày 15 tháng 8, Đài phát thanh Tokyo đã truyền đi chiếu thư của Nhật Hoàng về việc Nhật Bản chấp nhận đầu hàng vô điều kiện. Ngày 17 tháng 8, lệnh đầu hàng được đưa xuống cho quân Nhật còn đang đóng rải rác trên đất Nhật và ở nước ngoài. Qua đó, 3,3 triệu quân Nhật đang đóng ở nước ngoài đã lần lượt đầu hàng đồng minh. Sáng ngày 28 tháng 8, lực lượng đầu tiên của sư đoàn không vận số 11 Hoa Kỳ đã đặt chân lên đất Nhật, mở đầu cuộc chiếm đóng của quân đội Mỹ đại diện cho đồng minh. Chiều ngày 30 tháng 8, tướng MacArthur và bộ tham mưu của ông đã tới và đặt tổng hành dinh lâm thời tại Yokohama. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên thiết giáp hạm Missouri của Mỹ đậu trong vịnh Tokyo, đại diện chính quyền Nhật là Mamoru Shigemitsu và đại diện cho Bộ Tổng Tham mưu Nhật là Đại tướng Yoshihiro Umeru đã chính thức ký vào văn kiện đầu hàng đồng minh vô điều kiện. Chiến tranh Thái Bình Dương và chiến tranh thế giới thứ hai đến đây đã kết thúc với thắng lợi hoàn toàn thuộc về phe đồng minh. Tuy nhiên, di chứng của hai vụ ném bom nguyên tử thì cho đến 70 năm sau, những người dân Nhật vẫn phải gánh chịu.